Tôi không có đứa con trai tội phạm như cậu. 10 năm trước, tôi và Nam Phi lẽ ra không nên đón cậu từ trại trẻ mồ côi về. Dám nói thơ ca, ca khúc đều là do cậu viết. Còn dám nói mình chịu tội thay cho Cảnh Châu. Cảnh Châu, em ấy tốt như vậy, cậu lại muốn hủy hoại em ấy. Cút, cút khỏi nhà họ Thẩm cho tôi, cút khỏi nhà họ Thẩm. Cậu là đồ vong ân bội nghĩa, tên tội phạm cải tạo lao động, lừa chúng tôi rằng bị ung thư, giấy khám sức khỏe, đi mất mạng đi. Chị, em không phải vì gia sản của nhà họ Thẩm. Em chỉ còn 3 tháng nữa thôi. Em chỉ muốn mẹ và chị cả biết việc đón em về năm xưa không phải là một sai lầm. Anh, em biết em là con nuôi. Em không tranh giành, em có thể nhường tất cả công lao cho anh hết. Đồ khốn nạn, mày cứ mất mạng ở bên ngoài là được rồi, tại sao lại phải quay về? Cảnh Châu, anh, dù anh có lấy mạng em cũng không thể để người ngoài nói rằng thơ ca và bài hát của các chị là do một tên tội phạm viết, sẽ hủy hoại các chị mất. Đồ súc sinh, mày muốn lấy mạng em trai mày sao? Mày đáng mất mạng. Em trai Cảnh Châu đã không tranh giành với cậu nữa rồi, vậy mà cậu vẫn muốn hãm hại nó, còn muốn hại tất cả chúng tôi. Chị cả, năm xưa là chị đón em về, chị chắc chắn sẽ không nghĩ như vậy đâu nhỉ? Cả đời này của tôi, điều hối hận nhất chính là đã đón cậu về nhà họ Thẩm. Là tôi sai rồi. Cả đời này của tôi rốt cuộc đã đặt niềm tin sai chỗ. Giữa ánh trăng và sắc tuyết, bạn là tuyệt sắc thứ ba. Anh, quần áo chị cả tặng anh. Cút khỏi nhà họ Thẩm, tao không có đứa con trai tội phạm như mày. Cậu là đồ vong ân bội nghĩa, tên tội phạm cải tạo lao động. Điều tôi hối hận nhất chính là đã đón cậu về nhà họ Thẩm. Trả lại anh, em không tranh giành gì với anh nữa. Anh cứu em đi. Thẩm Cảnh Châu, cứu cậu sao? Đúng vậy, anh, em thật sự không cố ý. Là người đó, hắn ta đột nhiên lao ra nên em mới đâm vào. Anh cứu em đi. Em lại anh cứu em đi. Anh cứu em. Tôi đã trọng sinh rồi. Trọng sinh vào 3 năm trước. Thẩm Cảnh Châu lái xe quá tốc độ, sau khi uống rượu gây tai nạn rồi bỏ trốn, rồi tôi nhận tội thay cho cậu ta. Anh, chỉ cần anh nhận là anh lái xe, họ sẽ không điều tra nữa. Việc này sẽ phải đi tù đấy. Gây ra tai nạn nghiêm trọng rồi bỏ trốn, ít nhất phải bị phạt 3 năm tù. Anh, em cầu xin anh giúp em. Những thứ này, những bài thơ bài hát anh viết cho chị cả và chị hai, em không cần nữa. Em sẽ thừa nhận với chị cả, chị hai và chị ba rằng 2 năm nay đều là em đã cướp đoạt tác phẩm của anh. Anh không phải là người muốn có được sự công nhận của ba chị Nhất sao? Chuyện này, 2 năm nay tất cả những gì em cướp được từ chỗ anh đều đã trao cho họ cả rồi. Nếu em phải ngồi tù, tất cả mọi thứ của họ sẽ trở thành thứ mà một tên tội phạm đã trao cho họ. Tiền đồ của họ sẽ hoàn toàn bị hủy hoại. Nếu anh không chịu thay tôi, vậy tôi sẽ đi tìm chị cả. Nếu chị cả không chịu thay tôi, vậy tôi sẽ nói chính 3 người chị đã xúi giục tôi bỏ trốn. Cậu quá đê tiện rồi. Đúng, tôi chính là đê tiện. Tôi chỉ là con nuôi thôi mà, họ đâu phải chị ruột của tôi. Anh cũng không muốn thấy 3 người chị của mình bị hủy hoại chứ. Nếu anh bằng lòng gánh tội thay tôi đảm bảo 3 năm sau khi anh ra ngoài, sẽ để anh có được tất cả những gì anh xứng đáng có được sự công nhận của 3 người chị. Thẩm Trọng, anh không cứu tôi sẽ đi tìm chị cả. Tôi sẽ bảo chị cả gánh tội thay tôi. Nếu chị cả không chịu thay tôi, vậy tôi sẽ nói
rằng chính ba người chị đã xúi giục tôi bỏ trốn. Trọng sinh rồi. Tôi thực sự đã trọng sinh rồi. Cậu đê tiện. Đồ đê tiện. Tôi chính là đê tiện đấy. Họ đâu phải chị ruột của tôi chỉ là con nuôi thôi mà. Anh cũng không muốn thấy chị ruột của mình bị hủy hoại chứ. Cậu cứ chắc chắn rằng tôi sẽ gánh tội thay cậu sao? Người anh tốt của tôi, kể từ khi bài hát đầu tiên mà anh sáng tác bị tôi cướp đi, tôi đã nắm chắc anh trong tay rồi. Loại người xuất thân từ cô nhi viện như anh, tự ti, nhạy cảm, khao khát tình thân, vì các chị gái của mình bảo anh mất mạng cũng được. Đúng vậy, vì ba người chị đó, tôi ngay cả mạng sống cũng không cần. Dám nói thơ từ ca khúc đều là do cậu viết, còn dám nói gánh tội thay cho em trai Cảnh Châu sao? Đồ sói mắt trắng từ cải tạo nhà cậu, lừa chúng tôi là cậu bị ung thư, đi mất mạng đi. Thẩm Trọng, tôi khuyên anh vẫn nên ngoan ngoãn giao hết thơ từ, ca khúc, kế hoạch kinh doanh cho tôi đi. Như vậy tôi có thể giúp anh chăm sóc tốt cho các chị gái của anh và thừa kế nhà họ Thẩm. Thẩm Cảnh Châu, nếu là trước đây, cậu chắc chắn đã đạt được mục đích rồi. Nhưng bây giờ thì sao? Anh còn dám đánh tôi sao? Đó là những người chị mà anh yêu quý nhất đấy. Tôi đã mất mạng một lần rồi. Tôi của hiện tại không bị bất cứ ai đe dọa. Thẩm Trọng tôi chỉ sống vì bản thân tôi thôi. Anh dám đánh tôi, đồ súc sinh. Súc sinh. Dừng tay lại. Dám ức hiếp Cảnh Châu hả? Cảnh Châu không đánh trúng con ruột, lại đánh trúng con nuôi rồi. Chắc đau lắm đây. Mẹ ra tay độc ác quá. Mày, đồ nghịch tử nhà mày. Cảnh Châu, đồ khốn. Tại sao mày lại né? Mày có biết mày né một cái như thế Cảnh Châu đã phải chịu tổn thương đến mức nào không? Mày muốn làm gì? Vậy tại sao chị lại phải né? Chị hai tốt bụng của tôi. Tao né. Mày có thể so sánh với tao sao? Mày có thể so sánh với Cảnh Châu sao? Một kẻ phế vật từ nhỏ không ai cần, có thể so sánh với người tài hoa xuất chúng như Cảnh Châu sao? Hôm nay tao sẽ cho mày biết thế nào là giáo dưỡng. Mày, giáo dưỡng đều cho chó ăn hết rồi sao? Mày, tôi chính là không có giáo dưỡng, tôi chính là không có quy tắc. Hai thứ chị vừa nói đó chính là đã cho chó ăn rồi đấy. Đồ nghịch tử nhà mày. Mày muốn chọc tức mất mạng tao sao? Tao không có đứa con như mày. Mày cút ngay, cút khỏi Thẩm gia. Được thôi. Bà gì? Gì sao? Mày. Anh không thể đi. Cảnh Châu, con cứ để nó đi. Cái đồ xúc sinh này đã khiến con bị thương nặng như vậy, cứ để nó cút khỏi Thẩm gia đi. Mẹ, anh ấy không thể đi. Anh ấy
Gây tai nạn rồi bỏ trốn. Anh ấy muốn con nhận tội thay cho anh ấy. Nếu anh ấy đi rồi, con sẽ bị bắt đi tù mất. Cái gì? Thẩm Trọng gây tai nạn rồi bỏ trốn, bắt con nhận tội thay. Mày mất hết nhân tính rồi. Tao biết ngay mà. Đồ phế vật như mày ở lại Thẩm gia chỉ biết gây họa thôi. Tiếng còi báo động ngoài cửa chắc là đến bắt mày đấy. Mày thấy Cảnh Châu không chịu nhận tội thay cho mày nên mới tức giận đến mức này đúng không? Em không phải là không muốn nhận tội thay cho anh, chỉ là em sợ. Em sợ nếu em bị bắt đi rồi sẽ không còn ai giúp chị cả, chị hai, chị ba viết thơ, viết bài hát và viết kế hoạch kinh doanh nữa. Tốt lắm, Thẩm Cảnh Châu, cậu đúng là biết diễn kịch đấy. Đúng là giỏi vu oan giá họa mà. Cậu nghĩ cảnh sát sẽ nghe mấy lời vô nghĩa này của cậu sao? Đồ ngu. Đứng lại. Thi Dĩnh, mau đi tìm cảnh sát đến đây, bắt tên xúc sinh này lại. Đồng chí cảnh sát, kẻ bỏ trốn chính là hắn. Chào anh, tôi là đội trưởng đội cảnh sát giao thông số 3 của Giang Thành. Hiện tại chúng tôi đang bắt giữ một người gây tai nạn rồi bỏ trốn. Xin anh hợp tác, mau bắt hắn đi. Xin hỏi biển số xe? Giang Thành AB 8888, có phải là xe của anh không? Tốc độ xe của tôi nhanh như vậy, nơi đua xe lại không có máy quay giám sát. Chỉ cần tôi khăng khăng là Thẩm Trọng, không ai có thể chứng minh là tôi. Đúng vậy, đó là xe của chúng tôi, bị tên xúc sinh này lén lút lái ra ngoài gây họa. Tối qua lúc 10 giờ 20 phút, anh đã đua xe trên đường Giang Sơn, tông ngã một người đi đường, gây ra nhiều vết gãy xương, đồng thời gây tai nạn rồi bỏ trốn. Có đúng sự thật không? Không đúng sự thật. Kẻ gây tai nạn rồi bỏ trốn là Thẩm Cảnh Châu, không phải tôi. Đồng chí cảnh sát, tôi có thể làm chứng kẻ bỏ trốn chính là hắn. Đúng vậy, tôi cũng có thể làm chứng chính hắn đã vu khống em trai Cảnh Châu. Tôi cũng có thể làm chứng con trai tôi luôn ở nhà. Kẻ gây tai nạn rồi bỏ trốn chính là hắn. Anh, bây giờ người nhà đều đã làm chứng rồi, anh đừng sai lầm chồng chất sai lầm nữa. Mau tự thú đi để được khoan hồng. Một lũ chó sủa cũng có thể làm chứng sao? Tôi còn có thể làm chứng chính là cậu gây tai nạn rồi bỏ trốn đấy. Cảnh sát, các anh không có máy quay giám sát sao? Hãy kiểm tra máy quay đi. Anh mau nhận tội đi. Lỡ như chuyện này bị làm lớn, các chị sẽ mất mặt đấy. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Sao cảnh sát lại ở đây? Chị cả, tất cả là tại Thẩm Trọng gây tai nạn rồi bỏ trốn. Hắn còn vu oan Cảnh Châu, bắt Cảnh Châu phải chịu tội thay hắn. Gây tai nạn rồi bỏ trốn, Thẩm Trọng vu oan Cảnh Châu sao? Không thể nào. Chị tin các em trai của chị tuyệt đối sẽ không gây tai nạn rồi bỏ trốn đâu. Cô Thẩm, không phải cô tin là được. Mọi chuyện đều phải nói bằng chứng cứ. Đi điều tra tất cả máy quay giám sát tại nơi xảy ra tai nạn. Rõ. Mọi người xem này, máy quay giám sát quả thật đã quay được chiếc xe gây tai nạn. Nhưng vì chiếc xe gây tai nạn có tốc độ quá nhanh, dẫn đến khuôn mặt tài xế quá mờ, hoàn toàn không nhìn rõ được. Cái này hoàn toàn không nhìn rõ được. Rốt cuộc là ai lái xe vậy? Tiểu Trọng, Cảnh Châu, hai đứa nói thật với chị đi, rốt cuộc là ai đã lái xe? Chị cả, chị nhìn tôi như vậy là đã xác định chính tôi làm rồi sao? Chị, chính là Thẩm Trọng đã lái xe. Cảnh Châu từ nhỏ đến lớn là do mẹ trông nom nuôi dưỡng, hiểu quy tắc, có giáo dưỡng, làm sao có thể gây tai nạn rồi bỏ chạy chứ? Nếu không ai trong số các cậu tự nguyện thừa nhận, vậy thì tất cả hãy theo về điều tra. Dẫn đi. Đừng mà. Chị, mẹ, cứu con với. Khoan đã. Tôi có thể chứng minh người lái xe là ai. Chứng minh. Chị, kiếp này chị lại chọn
Chứng minh bằng cách nào đây? Tiểu Trọng, chị xin lỗi. Chị không thể vì giúp em mà làm hại Cảnh Châu. Hai đứa em đều là em trai của chị. Nhưng em yên tâm, dù em phải ngồi tù bao lâu, khi em ra ngoài, chị sẽ đối xử tốt với em gấp bội, được không? Thật sao chị? Chị chắc chắn người phải ngồi tù nhất định là tôi sao? Thẩm Trọng, em đừng có ngụy biện nữa. Chiếc áo khoác gió trên người tài xế là quà sinh nhật tôi tặng cho Thẩm Trọng vào ngày sinh nhật 20 tuổi của em ấy. Cho nên người gây tai nạn rồi bỏ chạy chính là Thẩm Trọng. Thẩm Nam Phi, chị chỉ dựa vào một chiếc áo mà kết luận tôi là người gây tai nạn rồi bỏ chạy sao? Thẩm Trọng, em đừng có ngụy biện nữa. Tuy máy quay giám sát không nhìn rõ mặt, nhưng chiếc áo đó chính là chiếc chị tặng em. Em thật sự khiến chị quá thất vọng. Đúng vậy, quá thất vọng. Thẩm Trọng, là do chị chưa dạy dỗ em tốt. Em hãy cải tạo thật tốt trong tù, chị sẽ không bỏ rơi em đâu. Được không, Tiểu Trọng? Không cần nữa đâu. Đồng chí này, dựa vào vết phanh tại hiện trường, đồng chí nghĩ chủ xe là người như thế nào? Chiếc xe gây tai nạn có tốc độ ít nhất là 180. Hơn nữa trên đường đã thực hiện vài động tác khó. Sau khi đâm người, nó xoay 180 độ tại chỗ, trượt ngang, rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Tôi kết luận, anh ta chắc chắn là một tay đua chuyên nghiệp. Nếu tôi nhớ không lầm, Thẩm Cảnh Châu trước khi ra mắt đã từng là một tay đua. Cảnh Châu là tay đua thì sao chứ? Em ấy ngoan ngoãn như vậy. Chỉ có cái đồ nghiệt chướng từ nhỏ không được ai dạy dỗ như mày mới lái xe nhanh như thế, đâm người ta rồi còn bỏ chạy luôn. Đúng vậy, Cảnh Châu là do tôi trông nom nuôi dưỡng. Nó sống khiêm tốn, làm việc chín chắn, khiêm tốn nho nhã, làm sao có thể gây tai nạn rồi bỏ chạy chứ? Thẩm Trọng, tại sao mày lại hết lần này đến lần khác muốn vu khống thằng bé? Tiểu Trọng, chị đã đưa em về được 5 năm, đã dạy dỗ em lễ nghi suốt 5 năm. Sao em lại trở thành ra nông nỗi này? Toàn lời dối trá, lòng dạ độc ác. Tôi toàn lời dối trá, lòng dạ độc ác. Chị ruột và mẹ ruột của tôi, các người không biết tôi không có bằng lái xe sao? Em không có bằng lái xe, sao có thể như vậy được chứ? Thẩm Nam Phi, 5 năm qua, lần duy nhất tôi chạm vào xe là lần chị đem xe tặng cho Thẩm Cảnh Châu. Chẳng lẽ người gây tai nạn rồi bỏ trốn thật sự là Cảnh Châu? Chẳng lẽ tôi đã trách nhầm Tiểu Trọng rồi sao? Chị cả, không phải em, thật sự không phải em. Có khi nào là anh lái xe không bằng lái không? Người mặc chiếc áo đó rõ ràng là anh ấy mà. Thẩm Nam Phi, sao con lại có thể không tin em trai mình chứ? Nó là đứa trẻ ngoan như vậy, sao có thể gây tai nạn rồi bỏ trốn được? Đúng vậy, Thẩm Trọng nó chính là kẻ nói dối trắng trợn, không có giáo dưỡng. Sao chị có thể tin lời của loại người này mà không tin Cảnh Châu chứ? Tiểu Trọng, chị xin lỗi, chị đã không tặng xe cho em, đó là lỗi của chị. Nhưng chiếc áo khoác đó rõ ràng là chị đã tặng cho em mà. Em đã lái xe không bằng lái đúng không? Chỉ là để bày tỏ sự bất mãn của em khi chị không tặng xe cho em. Bất mãn? Tôi còn dám bất mãn sao? Chị có biết không, ngay từ ngày đầu tiên chiếc áo khoác đó được tặng cho tôi, nó đã bị cướp đi rồi. Trong mắt các người, tôi mãi mãi là một kẻ nói dối trắng trợn, đứa nghiệt chướng không có giáo dưỡng. Mọi lỗi sai đều là do tôi gây ra, mọi tội lỗi đều phải do tôi gánh chịu. Bất kể tôi nói gì hay làm gì, các người đều không tin. Định kiến của các người dành cho tôi cao hơn trời, sâu hơn biển. Nhưng mà em nói Cảnh Châu cướp áo của em, chuyện ấu trĩ như vậy, bảo chị làm sao tin được? Được rồi, bộ phận kỹ thuật đã tra ra được toàn bộ hành trình di chuyển của chiếc xe gây tai nạn. Máy quay giám sát ở giao lộ trước đã điều tra ra rồi. Tiểu Lưu, xử lý chuyện này đi. Không cần tra nữa, là em. Nếu nhất định phải có một người phải ngồi tù thì cứ để em đi.
Thẩm Trọng, mày thật sự để Cảnh Châu chịu tội thay mày sao? Mày vẫn chưa chịu nhận tội sao? Sao tao lại có thể có một đứa em trai như mày chứ? Vô trách nhiệm. Thẩm Trọng, chị quá thất vọng về em rồi. Cảnh Châu, em không cần thiết phải chịu tội thay nó. Chị cả sẽ không để em phải chịu dù chỉ một chút ấm ức nào. Hôm nay chị nhất định phải để nó nhận hình phạt thích đáng, nó mới biết hối cải. Điều tra cho tôi, chị cả. Cảnh Châu, đừng nói nữa. Hôm nay nhất định phải điều tra rõ ràng, làm sáng tỏ chuyện này. Nhất định phải bắt Thẩm Trọng nhận tội. Cứ tra đi, tra đi, tra ra sự thật đi. Hy vọng các người đừng khóc là được. Chính là chiếc xe này đang chạy từ Nam lên Bắc. Thế này vẫn không nhìn rõ. Chiếu lại cảnh vừa rồi. Giảm tốc độ 10 lần. The film was translated and narrated by M Media. Chính là cảnh này. Dừng lại. Phóng to lên. Nhìn cho rõ. Rốt cuộc đây là ai? Thẩm Trọng. Chắc chắn là Thẩm Trọng. Thẩm Trọng, bằng chứng sắp rõ ràng rồi. Em còn gì để nói nữa không? Tôi còn cần phải nói gì nữa? Cứ tiếp tục xem kết quả đi. Trước khi kết quả được công bố, nói gì cũng còn quá sớm. Kết quả chính là tống mày vào đại lao. Em không có chút hối cải nào sao? Em thật sự làm chị quá thất vọng rồi. Thất vọng? Các người cứ nhìn cho rõ người trên đó là ai đi, rồi hãy thất vọng. Cảnh Châu. Sao lại là Cảnh Châu được? Nhầm rồi. Chắc chắn là nhầm lẫn rồi. Tại sao? Tại sao lại là Cảnh Châu? Tại sao không phải là Thẩm Trọng, đồ nghiệt chướng này chứ? Quả nhiên họ chỉ muốn tin vào sự thật mà họ tự cho là đúng. Vì Thẩm Cảnh Châu, họ sẵn sàng hy sinh bất cứ ai. Còn kiếp trước, tôi cứ như một kẻ ngốc dâng hiến tất cả cho họ. Chị cả, em không muốn ngồi tù. Nếu em mà ngồi tù, ai sẽ viết thơ ca, viết ca khúc, viết kế hoạch kinh doanh cho các chị đây? Thẩm Cảnh Châu, những tác phẩm đó của cậu có thật là do cậu sáng tác không? Cái nào mà không phải cậu dùng họ uy hiếp tôi để cướp từ chỗ tôi đi? Thẩm Trọng, giờ mày không chỉ hại Cảnh Châu phải ngồi tù, mà còn muốn cướp cả tác phẩm của nó sao? Thẩm Trọng, kế hoạch kinh doanh Cảnh Châu viết cho chị vẫn chưa hoàn thành. Bản thảo nó viết cho chị cả, sắp khiến chị cả trở thành phát thanh viên vàng. Bài hát do chính nó viết cũng đang trên đường trở thành thiên vương. Cả nhà này chỉ có em là vô dụng nhất. Tại sao em không nhận tội thay nó? Bởi vì tôi không phải là cha cậu ta. Em, các người nói nghe cao thượng quá. Sao các người không nhận tội thay cậu ta đi? Ai trong các người tình nguyện nào? Chị? Hay là chị đây? Bằng chứng đã rõ ràng. Thẩm Cảnh Châu, anh bị tình nghi gây tai nạn rồi bỏ trốn. Tôi đại diện cho đội số 3 Giang Thành chính thức bắt giữ anh, dẫn đi. Chị cả, em làm tất cả là vì chị mà. Em làm vậy là để chúc mừng chị đạt được danh hiệu phát thanh viên vàng, nên em mới phóng nhanh vượt ẩu để về. Khoan đã. Cảnh sát Lý, tôi muốn liên hệ với gia đình nạn nhân. Tôi sẵn lòng trả mọi giá để nhận được sự tha thứ của họ. Chị cả, em sợ. Tiểu Trọng, em đừng sợ. Em vào tù, tự kiểm điểm bản thân cho tốt. Chị sẽ đợi em ra. Mẹ. Chị cả, chỉ cần đừng để Cảnh Châu phải ngồi tù, nhà họ Thẩm chúng tôi có thể đồng ý bất cứ điều kiện nào. Đúng vậy, con sẽ gọi ngay cho bố để huy động mọi nguồn vốn. Tôi lẽ ra phải hiểu rõ, cho dù chị cả thật sự quan tâm tôi, nhưng giữa tôi và Thẩm Cảnh Châu, chị ấy vẫn sẽ thiên vị người kia. Theo thông tin phản hồi, nạn nhân hiện tại không nguy hiểm đến tính mạng. Nếu các người đồng ý hòa giải, cậu ta vẫn còn cơ hội. Nhưng nếu không đạt được thỏa thuận hòa giải, chúng tôi sẽ đến bắt giữ cậu ta bất cứ lúc nào. Tiểu Quách, Tiểu Lý, đi thôi. Cảnh Châu, em yên tâm. Dù phải tốn bao nhiêu tiền,
Chị nhất định sẽ không để em phải ngồi tù đâu. Hay lắm. Đúng là tình chị em sâu nặng. Tôi chúc gia đình các người từ nay về sau hạnh phúc viên mãn. Em đứng lại cho chị. Tiểu Trọng, em định đi đâu? Chị không thấy tôi ở trong cái nhà này thật thừa thãi sao? Em trai, các người có Thẩm Cảnh Châu một người là đủ rồi. Tôi còn không bằng một con chó. Sao em lại nghĩ như vậy chứ? Em và Cảnh Châu đều là em trai của chị. Chị đối xử với hai đứa như nhau. Thẩm Nam Phi, chị không thấy chị nói câu này thật kinh tởm sao? Như nhau sao? Chị tự nghĩ lại xem. Khi tôi sắp bị bắt vào tù, chị đã nói gì? Khi Thẩm Cảnh Châu sắp bị bắt đi, chị lại làm thế nào? Dù em có ngồi tù bao lâu, khi em ra ngoài, chị cả sẽ đối xử tốt với em gấp bội, được không? Dù tốn bao nhiêu tiền đi nữa, chị nhất định sẽ không để em phải ngồi tù đâu. Chị chỉ là lúc đó em mà bị bắt, chị cũng sẽ không để em phải đi ngồi tù đâu. Đủ rồi, Thẩm Nam Phi. Tôi vốn tưởng rằng chị khác với bọn họ. Bọn họ xấu xa ra mặt, còn chị còn giả tạo hơn cả bọn họ, càng khiến người ta kinh tởm hơn. Bắt đầu từ hôm nay, tôi với chị, với cả nhà họ Thẩm các người, ân đoạn nghĩa tuyệt. Em nói lại xem. Tôi nói, tôi muốn ân đoạn nghĩa tuyệt với chị và cả nhà họ Thẩm các người. Những thứ các người đã lấy từ tôi sẽ đoạt lại hết. Nói lại đi. Ân đoạn nghĩa tuyệt. Nói lại. Em nói lại đi, em. Thẩm Nam Phi. Cái tát thứ nhất, tôi chịu vì ơn cứu giúp của chị lúc đó. Cái tát thứ hai, mấy năm nay chị chưa từng ức hiếp tôi bỏ qua. Cái tát thứ ba, xét thấy ít nhất chị cũng từng quan tâm đến tôi không so đo. Mấy cái tát sau này coi như là cắt đứt tình nghĩa mấy năm qua giữa chúng ta. Bây giờ tình nghĩa đã hết, tình thân cũng đứt đoạn. Chị còn tư cách gì mà đánh tôi? Tiểu Trọng. Cảnh trong mắt, cơm trong bát, người bên cạnh, 4 mùa 3 bữa, gia đình quây quần, hạnh phúc an khang, ánh đèn ấm áp. Thẩm Nam Phi, khi tôi viết những điều này, thực sự không ngờ rằng các người căn bản không coi tôi là người nhà. Điên rồi. Tôi thật sự là điên rồi mà. Tôi lại dám đi tin tưởng một người nghiệp dư vào khung giờ vàng ban đêm, lại đi phát sóng cái gì mà chương trình 1001 đêm. Đây chính là khung giờ cuối cùng vẫn còn chút người xem của đài chúng ta. Nếu như xảy ra bất kỳ sai sót nào, tôi chỉ còn nước chờ bị chủ tịch sa thải thẳng cổ thôi. Chủ nhiệm, mất sớm hay mất muộn thì cũng đều là mất mạng thôi. Chỉ bằng cứ đối đầu trực diện với Thẩm Nam Phi đi. Cho dù anh ta có phát sóng ra một cục phân, thì cũng có thể trong cùng khung giờ đó làm cho đại hạ chi thanh kia phải ghê tởm một phen. Sau ngày hôm nay, cả đài phát thanh này cũng không còn tồn tại nữa. Cũng được, làm cho bọn họ ghê tởm một chút cũng tốt. Bắt đầu thôi. Ta tự đạp tuyết lên đến đỉnh núi, chẳng ai nâng đỡ chí hướng xanh mây của ta. Xin chào mọi người. Đây là đài phát thanh tiếng gọi gió 1001 đêm, chuyên mục mỗi đêm một câu chuyện. Tôi là người bạn mới của các bạn, Thẩm Trọng. Những câu chuyện tiếp theo tôi sắp kể đều là những câu chuyện có thật đã xảy ra. Trước hết tôi muốn nói với mọi người, trộm mộ không phải là mời khách ăn cơm, cũng không phải là viết chữ vẽ tranh, mà là một môn kỹ thuật mang tính phá hoại. Cái đài phát thanh rách nát này còn đổi cả phát thanh viên nữa. 1001 đêm, trộm mộ càng chẳng có ai nghe nữa. Câu chuyện phải bắt đầu từ
một phần tàn khuyết của mật truyền phong thủy thập lục tự mà kể. Khi đó ông nội tôi còn trẻ, phá gia chi tử, ăn chơi cờ bạc hút chích, ngũ độc đều đủ cả, lại còn đi khắp nơi lừa tiền, lừa đến mức tất cả mọi người đều coi ông ấy như kẻ ăn mày hôi hám, xua đuổi không kịp. Ông nội tôi lừa ông cố tôi, nói là muốn cưới vợ, nhờ vậy mới lừa được từ tay ông ấy 20 đồng đại dương. Kết quả vì để đối phó cho xong chuyện, ông ấy tìm một người phụ nữ bằng giấy, dùng màu nước vẽ lên lông mày, mắt, mũi. Nhìn từ xa, y hệt như người thật. Hay thật đấy, 20 đồng đại dương mua một cô vợ giấy, cũng có chút thú vị đấy chứ. Ông cố tôi nhất quyết đòi gặp cô vợ mới cưới này của ông nội tôi. Ông nội tôi nhất quyết ngăn cản không cho gặp. Ông ấy càng ngăn cản, càng lộ rõ có vấn đề. Ông cố tôi càng thêm nghi ngờ. Hai bên liền tranh cãi. Đúng lúc này, tấm rèm cửa phòng trong được vén lên. Quả nhiên có một người phụ nữ bước ra từ bên trong. Cô ta trông trắng trẻo sạch sẽ, khuôn mặt to, mông lớn, chân nhỏ, môi đỏ. Lúc đó trong lòng ông nội tôi giật thót một cái. Đây chẳng phải là người giấy tôi thuê người làm sao? Cô ta, sao cô ta lại sống dậy? Trời đất, cô vợ người giấy sống lại rồi. Chương trình này kịch tính thật. Nghe nhanh, đài tiếng gọi gió có bất ngờ thật đấy. Thế nào rồi? Sau khi cái này được phát sóng, tỷ suất người nghe rớt hết rồi chứ? Chủ nhiệm, lúc đầu có hơi giảm một chút, nhưng bây giờ hình như lại tăng lên rồi. Tỷ suất người nghe hiện tại là 58.000. Con số này đã hơn mức bình thường khá nhiều rồi. Tốt quá. Tỷ suất người nghe 58.000. Vậy còn Thẩm Nam Phi của Đại Hạ Chi Thanh thì sao? Tỷ suất người nghe của Đại Hạ Chi Thanh vẫn ổn định, hơn 18 triệu. 18 triệu, 58.000. Chỉ với con số này mà cô còn dám đòi vượt người ta. Người ta căn bản sẽ không để tâm đâu. Người giấy kia đã sống lại. Chỉ thấy cô ta cứng đờ, ghé sát tay ông nội tôi, nhẹ nhàng nói: nếu có một ngày người sống nghèo khổ đến mức không sống nổi nữa, thì hãy đến ngôi mộ hoang ở Thập Tam Lý Phố mà tìm ta. Chính giữa khu nghĩa địa đó có một ngôi mộ cô đơn không bia đá. Chiếc quan tài bên trong chính là nơi chứa thi thể của ta. Bên trong quan tài có vô số vàng bạc châu báu. Chỉ cần ngươi dám đến, tài sản bên trong cứ việc để ngươi tùy ý lấy đi tiêu xài. Bác Tài, đi nhanh lên, số tiền này đưa hết cho anh. Bác Tài, xin lỗi nhé, tôi sắp trễ buổi diễn rồi. Tôi đưa tiền cho anh, thêm tiền cũng được. Đi thì đi. Cô em, cô làm thế này đáng sợ quá. Suýt nữa thì làm tôi hồn bay phách lạc. Anh em, mau mở đài tiếng gọi gió lên. Câu chuyện hôm nay kịch tính quá. Sợ quá đi thôi. Tiêu rồi, tôi không dám ngủ nữa. Trời đất, dọa tôi sợ hết hồn. Trời đất. Lượng truy cập của Đại Hạ Chi Thanh bắt đầu giảm rồi. Một phần nhỏ thính giả đã bị thu hút sang đài của chúng ta rồi. Số lượng người nghe này đã đạt đến hơn 1 triệu rồi. Đây là lần đầu tiên trong mấy năm nay có số liệu cao như vậy đấy. 1 triệu. Thật không ngờ đã phá vỡ tỷ suất 1 triệu người nghe rồi. Sau quảng cáo sẽ quay lại ngay. Bản thảo này của Cảnh Châu viết rất cảm động. Tỷ suất người nghe chắc chắn đã phá kỷ lục rồi nhỉ. Nam Phi, lúc ban đầu tỷ lệ thính giả của chúng ta quả thực đã đạt tới 18 triệu. Nhưng bây giờ đang liên tục giảm xuống, đã giảm xuống còn 16 triệu rồi. Và vẫn đang tiếp tục mất thính giả, không ngừng mất thính giả sao? Sao có thể như vậy được? Chuyện này, thính giả đã chuyển đi đâu hết rồi? Dựa trên dữ liệu giám sát, toàn bộ thính giả đều đã chuyển sang đài phát thanh tiếng gọi gió.
Đài tiếng gọi gió. Đó chẳng phải là một đài sắp phá sản và sắp bị chúng ta mua lại sao? Tôi nghe thử xem nào. Thần kinh của ông nội tôi cũng trở nên kích động. Ông cắn răng đứng dậy, cầm lấy cái xẻng sắt, lật nắp quan tài ra. Trong quan tài này rõ ràng có một mỹ nữ đang nằm, sống mũi cao môi đỏ, khuôn mặt trắng nõn, hai bên má dùng son đỏ, chấm hai chấm đỏ lớn, mũ phượng khăn quàng, lụa đỏ thẫm. Cô dâu mặc áo bào cát tường. Kỹ năng phát thanh thật sự rất mạnh, lôi cuốn người nghe, miêu tả sống động. Chỉ là giọng nói sao lại hơi quen tai thế nhỉ? Phát thanh viên mới của đài tiếng gọi gió này quá lợi hại rồi. Trình độ này, sức truyền cảm này không hề thua kém chị cả chút nào. Đây không lẽ là một nghệ sĩ ẩn danh nào đó xuất hiện sao? Mắt của ông nội tôi giờ chỉ nhìn thấy những món trang sức trên người của cái xác nữ trong quan tài, những viên vàng bạc đá quý đó dưới ánh sáng của đèn lồng lấp lánh đầy mê hoặc. Ông ấy đưa tay ra định lấy chiếc nhẫn ngọc lục bảo được đeo trên tay người phụ nữ đó. Vừa đưa tay qua, cô dâu trong quan tài đột nhiên lật cánh tay lên, nắm lấy cổ tay ông. Móng tay dài như móc sắt, dài hơn 1 tấc, găm sâu vào da thịt trên cổ tay ông. Ông nội tôi giật mình, vừa ngước mắt lên thì thấy cô dâu kia đang trừng đôi mắt đẫm máu, nhìn chằm chằm vào mắt ông. Rốt cuộc đây là ai vậy? Sức truyền cảm trong giọng phát thanh của anh ấy cũng quá tốt rồi. Ít nhất phải có 20 năm kinh nghiệm phát thanh. Phát thanh viên mới của đài tiếng gọi gió này rốt cuộc là ai? Tìm thấy rồi. Thông tin về phát thanh viên mới chương trình 1001 đêm của đài tiếng gọi gió. Tìm thấy rồi. Thẩm Trọng. Cô Thẩm. Cô quen anh ta sao? Vậy cô có thể lôi kéo anh ta về đài của chúng ta không? Ngay lúc nãy tỷ lệ người nghe của đài tiếng gọi gió bọn họ đã vượt qua 8 triệu rồi. Nếu cứ tiếp tục như thế này sẽ là mối đe dọa lớn đối với chúng ta. Kéo cậu ta về đây. Nhưng tôi nghe giọng nói này thực sự hơi giống Tiểu Trọng. Chẳng lẽ phát thanh viên mới này thực sự là Tiểu Trọng sao? Tôi phải làm rõ chuyện này. Alo Thẩm Lăng, em có biết Thẩm Trọng gần đây đang làm gì không? Chị nhắc đến cái người đó làm gì? Thật xui xẻo. Không có chuyện gì khác, chị đừng làm phiền em nghe chuyện phát thanh. Em cũng đang nghe đài phát thanh sao? Đúng vậy, chị. Phát thanh viên mới của 1001 đêm này quá tài giỏi luôn. Câu chuyện này được kể thật ly kỳ, hấp dẫn. Đúng là có tài năng thực sự. Em không thấy giọng nói này rất giống Thẩm Trọng sao? Thẩm Trọng. Chị đánh giá nó cao quá rồi đấy. Cái người đó làm sao có thể viết ra những câu chuyện hay như vậy được? Có lẽ là chị đã quá lo lắng rồi. Em tranh thủ thời gian cũng phải tìm hiểu xem nó đang ở đâu, nhanh chóng đưa nó trở về. 8 triệu. Đã là 8 triệu rồi. Mới phát sóng ngày đầu tiên mà đã đạt đến tỷ lệ 8 triệu người nghe. Chủ nhiệm, ngay cả lúc chúng ta ở đỉnh cao nhất cũng chưa từng cao đến mức này đúng không? Đúng vậy. Mới ngày đầu tiên đã đạt được 8 triệu lượt nghe. Cái số liệu này từ trước đến nay chưa từng có ai làm được. Chương trình át chủ bài của Đại Hạ Chi Thanh cũng chỉ hơn 10 triệu một chút thôi. Chúng ta rất có khả năng vượt qua Đại Hạ Chi Thanh của họ. Phát sóng để Thẩm Trọng tiếp tục phát sóng, thừa thắng xông lên Nam Phi. Lần này chương trình 1001 đêm nổi tiếng đến vậy sẽ không thực sự vượt qua chúng ta chứ? Không thể nào. Cho dù là ai cũng không thể vượt qua Thẩm Nam Phi tôi. Tiếp theo tôi sẽ hát một bài màn ra mắt ca khúc đầu tiên. Đây là quân bài tẩy mà Cảnh Châu đã để lại cho tôi. Tôi tuyệt đối sẽ không thua. Cái gì?
Thẩm Nam Phi muốn hát sao? Thực hiện màn ra mắt ca khúc đầu tiên. Chuyện này, cái cô Thẩm Nam Phi này hoàn toàn không cho đài chúng ta một chút cơ hội nào sao? Thẩm Trọng, Thẩm Nam Phi sắp ra mắt ca khúc đầu tiên rồi. Anh nhất định phải cố gắng thêm một chút nữa. Nếu thực sự không được thì hãy kể lại câu chuyện vừa rồi một lần nữa. Tuyệt đối không thể để chúng ta thua quá thảm hại. Hát sao? Thẩm Nam Phi, chị nóng vội rồi phải không? Chị nghĩ rằng cầm 2 bài hát mà thẩm cảnh chu trộm của tôi là đã nắm chắc phần thắng rồi sao? Vậy tôi sẽ hát một bài hát để chị nhận ra hiện thực. Chào mừng quý vị trở lại. Tôi là người bạn cũ của quý vị, Thẩm Nam Phi. Cảm ơn quý vị đã ủng hộ tôi trong suốt mấy năm qua. Tiếp theo, tôi sẽ dùng một ca khúc gốc do em trai tôi viết tặng cho tôi, để tri ân đến tất cả quý vị. Bài hát này chắc là sẽ hay lắm đây. Chủ nhiệm, cái này bao nhiêu vậy? Mặc dù tôi không rành về âm nhạc lắm, nhưng tôi nghe ra được bài hát này chắc chắn đạt chuẩn kinh điển vang. Tôi nghĩ rằng bài hát này tỷ lệ người nghe của nó sẽ không quá tệ đâu nhỉ. Anh xem, cái này nhiều. Tỷ lệ người nghe hôm nay quả thực đã đạt mức cao kỷ lục 22 triệu. Nhưng mà không thể đánh bại được tiếng gọi gió. Làm sao có thể như vậy được chứ? Tỷ lệ người nghe 22 triệu đấy, không thể đánh bại một đài phát thanh nhỏ sao? Vậy thì tỷ lệ người nghe của họ là bao nhiêu? 22 triệu. Tỷ lệ người nghe của họ lại ngang bằng với chúng ta. Nam Phi, hôm nay là ngang bằng rồi. Nhưng đối thủ chỉ là một phát thanh viên vô danh. Hôm nay anh ta nổi tiếng chỉ sau một đêm, ngày mai người thua có thể chính là chúng ta. Tôi không nhìn nhầm đấy chứ? Tỷ lệ người nghe lại là 22 triệu. Cái này đã ngang bằng với Đại Hạ Chi Thanh rồi đấy. Đúng vậy, chúng ta đã ngang bằng với Đại Hạ Chi Thanh rồi. Tất cả là nhờ Thẩm Trọng. Thẩm Trọng, không, Thẩm ca, không, Thẩm gia. Từ nay về sau, cậu chính là Thẩm gia của đài phát thanh tiếng gọi gió chúng ta. Sau này, cậu có bất kỳ yêu cầu nào, chúng tôi đều đáp ứng cậu, đều đồng ý với cậu. Tôi không cần gì cả. Tôi chỉ cần đánh bại Thẩm Nam Phi của Đại Hạ Chi Thanh và đạp cô ta hoàn toàn dưới chân mình. Sao có thể chứ? Buổi ra mắt ca khúc đầu tiên của tôi, cái đài phát thanh nhỏ bé đó làm sao có thể vượt qua tôi được? Cậu ta lại viết câu chuyện mới gì nữa rồi? Cái này, họ cũng hát một bài, là bài hát tự sáng tác, có phải đã có nhầm lẫn ở đâu không? Tôi hát, cậu ta cũng hát. Hơn nữa bài hát cậu ta hát còn vượt qua cả bài hát mà em trai tôi đã viết cho tôi. Đúng là như vậy. Không thể nào. Tôi phải nghe bản phát lại. The film was translated and Tôi thua narrated rồi. by M Media. Chất lượng bài hát và kỹ năng ca hát của ca khúc này đều vượt trội hơn tôi. Tỷ lệ người nghe hôm nay đã hòa nhau. Vậy ngày mai chúng ta phải làm sao? Phát thanh viên 1001 đêm, Thẩm Trọng này rốt cuộc là thần thánh phương nào? Thẩm Trọng, tại sao cứ phải là cái tên này? Chỉ tiếc là em trai Thẩm Trọng của tôi sẽ không có tài năng như vậy. Nếu không tôi cũng không lo lắng cho nó đến thế. Em trai Thẩm Trọng của cô, phát thanh viên này là em trai cô sao? Sao có thể chứ?
Người em trai đó của tôi nếu có tài năng như vậy, tôi nằm mơ cũng sẽ cười tỉnh giấc. Nhưng bất kể cậu ta là ai, cũng không thể đánh bại Thẩm Nam Phi tôi. Cảnh Châu, em trai Cảnh Châu của tôi, nhất định có thể viết ra những câu chuyện vượt qua 1001 đêm. Đài phát thanh tiếng gọi gió, Thẩm Trọng. Dù cậu là ai, cũng không thể ưu tú hơn Cảnh Châu được. Thẩm Nam Phi, ngày mai tôi sẽ khiến chị bị đánh bại thảm hại, ngay tại nơi chị tự hào nhất. Cảnh Châu, gần đây em có bản thảo mới nào có thể đưa cho chị không? Bản thảo em viết cho chị trước đây đã dùng hết nhanh vậy sao? Toang rồi. Mấy thứ Thẩm Trọng viết trước đây đã dùng gần hết rồi. Tôi biết tìm đâu ra bản thảo để đưa cho chị ấy đây. Gần đây, đài phát thanh cấp thành phố có một chương trình tên là 1001 đêm. Phát thanh viên đó, cho dù là kể chuyện, sáng tác lời, sáng tác nhạc hay ca hát đều vượt xa chị. Hôm nay, họ đã san bằng tỷ lệ người nghe rồi. Khó mà nói trước được, sau này, liệu có vượt qua chị hay không? 1001 đêm chính là cái chương trình gần đây hai chúng ta nghe đó. Mọi người nói xem, người dẫn chương trình 1001 đêm này rốt cuộc là thần thánh phương nào? Sao lại lợi hại đến vậy? Nhắc mới nhớ, phát thanh viên này còn trùng tên với Thẩm Trọng nữa chứ. Thẩm Trọng, nếu nó mà có tài hoa như vậy thì tốt quá rồi. Nếu nó mà lợi hại như vậy, chúng ta có cần phải nghiêm khắc với nó đến thế không? Thiên tài như thế này là vạn người có một. Tiểu Trọng tài năng bình thường, sao có thể so sánh với người ta được chứ? Đúng rồi, em đã tìm thấy tung tích của Tiểu Trọng chưa? Chị thật sự muốn tìm nó về sao? Nếu nó không thể sống sót ở bên ngoài thì chẳng phải nó sẽ tự động quay về trong thất bại sao? Dù sao nó cũng là em trai ruột của chúng ta. Bao nhiêu năm nay ở bên ngoài cũng chịu không ít khổ sở. Cho dù đôi khi nó vô phép vô tắc, thiếu giáo dưỡng, đưa nó về để chị dạy dỗ tử tế là được. Sao có thể thật sự bỏ mặc được chứ? Được, em giúp chị tìm nó về là được chứ gì. Vậy chị cứ lo việc đài phát thanh của chị trước đi. Cảnh Châu, bản thảo trước đây của em đã giúp chị đạt được danh hiệu phát thanh viên vàng. Lần này, liệu có thể giúp chị trở lại vị trí số 1 không? Chị cả, gần đây em bận viết nhạc, thật sự không có thời gian. Em, trước đây đâu có như vậy. Bất kể trước đây chị cần gấp đến mức nào, cần vào lúc nào, em cũng đều đưa bản thảo cho chị. Trước đây là cái tên ngốc Thẩm Trọng đó. Chỉ cần tôi nói thiếu thơ từ, anh ta có thể viết cho tôi không ngủ không nghỉ. Chẳng lẽ bây giờ lại muốn tôi làm túi máu cho chị sao? Chị cả, em có cách rồi. Buổi phát sóng trực tiếp ngày mai của chị, em sẽ đến làm khách mời cho chị. Như vậy không chỉ có thể quảng bá ca khúc mới của em, mà còn có thể tăng tỷ lệ người nghe, một mũi tên trúng hai đích. Vậy thì tốt quá rồi. Chương trình ngày mai của chị nhất định có thể tạo nên kỷ lục người nghe trong lịch sử. Thẩm Trọng, tôi vừa nhận được tin đài phát thanh của Thẩm Nam Phi sắp mời Thiên Vương Thẩm Cảnh Châu làm khách mời, nói là để phát hành ca khúc mới. Lần này xong rồi. Người hâm mộ của Thiên Vương nhiều như vậy, hiệu quả khi anh ta hát chắc chắn sẽ tốt hơn Thẩm Nam Phi. Thẩm Cảnh Châu sẽ hát ở Đại Hạ Chi Thanh sao? Đánh bại Thẩm Nam Phi có thể là may mắn, nhưng Thẩm Cảnh Châu đó lại là Thiên Vương đấy. So ca hát, cậu không thể nào thắng được nữa rồi. Nhưng mà cậu có thể tiếp tục kể chuyện kinh dị của cậu mà. Chỉ cần tỷ lệ thính giả của chúng ta đừng thấp đến mức quá khó coi là được rồi. Vốn dĩ hôm qua tỷ lệ thính giả đã có thể ngang bằng, tôi còn nghĩ rằng hôm nay có lẽ còn có thể vượt qua Thẩm Nam Phi nữa chứ. Thẩm Nam Phi có được mối quan hệ như thế này, chúng ta muốn đánh bại cô ấy cũng chỉ có thể dựa vào phép màu thôi. Không ngờ ngài đánh bại họ lại đến nhanh như vậy. Hai người yên tâm, hôm nay tôi sẽ để hai người chứng kiến phép màu. Nếu gặp tuyết mới vừa tan, trăng tròn treo giữa trời, dưới đất trải rộng bóng trắng, trên cao lấp lánh ánh bạc, và bạn mang theo nụ cười bước về phía tôi giữa sắc trăng và sắc tuyết, bạn là tuyệt sắc thứ ba.
Chào mừng quý vị đến với Đại Hạ Chi Thanh. Tôi là phát thanh viên Thẩm Nam Phi. Hôm nay là trận tuyết lớn cuối cùng. Tôi đã mời đến cho quý vị Tân Thiên Vương của làng nhạc Thẩm Cảnh Châu để mang đến cho quý vị ca khúc mới nhất của cậu ấy, Tuyết Chân Thật. Không tin được, Bạch Nguyệt Quang của tôi tới rồi. Hôm nay có sự xuất hiện của Thiên Vương. Mau đến Đại Hạ Chi Thanh đi. Xin chào mọi người, tôi là Thẩm Trọng. Hôm nay chương trình 1001 đêm tôi sẽ tiếp tục hát cho mọi người nghe. Bắt đầu rồi. Hôm nay không biết phát thanh viên này sẽ hát bài gì đây. Đài phát thanh của chị cả và em trai đã bắt đầu phát sóng rồi, nhưng chị lại muốn nghe chương trình 1001 đêm của người phát thanh viên đó. Anh ta lại có trò mới gì đây? Chị thật sự rối bời. Rốt cuộc chị nên nghe đài nào đây? Không ngờ Thiên Vương lại đến Đại Hạ Chi Thanh, nghe nói còn hát bài mới nữa. Mọi người mau đến đi, Cảnh Châu cố lên. Số lượng thính giả của đài phát thanh giảm mạnh, hiện tại đã rớt xuống dưới 5 triệu rồi. Thính giả đều chuyển sang Đại Hạ Chi Thanh hết rồi. Chúng ta tiêu rồi. Tốt quá rồi. Dữ liệu đài phát thanh của chúng ta tăng vọt, đã vượt qua 13 triệu, 14 triệu rồi. Quả nhiên, em trai Cảnh Châu khả năng viết lời và sáng tác nhạc không ai sánh bằng. Bài hát hay như thế này cũng chỉ có em ấy mới có thể viết ra được. Tỷ lệ thính giả hôm nay chắc chắn sẽ phá kỷ lục. Tiếp theo, tôi sẽ ngẫu nhiên kết nối với một khán giả, dựa trên câu chuyện của bạn, sáng tác cho bạn một ca khúc gốc. Sáng tác một bài hát dựa trên câu chuyện của chính mình thật hay giả vậy? Chắc không phải là lừa đảo, có kịch bản trước, tìm người đóng giả đấy chứ. Quả nhiên, bài hát của Thiên Vương thật sự rất hay. Lại còn kết hợp với Thẩm Nam Phi, giọng kể chuyện nhẹ nhàng ấy, kết hợp với cảnh tuyết này, tao nhã, quả thực quá tao nhã. Đúng vậy, hôm nay giọng hát của Thiên Vương Cảnh Châu quá hay rồi. Tuyết Chân Thật, bài hát này quá hay, quả không hổ danh là Thiên Vương. Hiện tại phản hồi của thính giả rất tốt. Cảnh Châu quả nhiên là xuất sắc. Những bản thảo và bài hát em ấy viết đều không phải là thứ người thường có thể đạt tới. 1001 đêm, tỷ lệ người nghe hiện tại chắc là đã giảm mạnh rồi nhỉ. Ôi trời, mọi người nghe thấy chưa? Phát thanh viên 1001 đêm kia lại còn muốn dựa vào câu chuyện của thính giả sáng tác ca khúc gốc ngay tại chỗ. Thật hay giả vậy, tôi đi nghe thử xem. Hay là chúng ta cứ nghe 1001 đêm trước đi. Cái này gọi là thăm dò tình hình địch. Được rồi, tiếp theo chúng ta sẽ kết nối với thính giả đầu tiên. Xin chào. Anh thật sự có thể dựa vào câu chuyện của tôi sáng tác ra một bài hát gốc sao? Đúng vậy, mời cô kể câu chuyện của mình. Tôi là một tiểu tam. Ôi trời, tôi là một tiểu tam. Không tin được, chuyện này quá sốc rồi. Tôi là một tiểu tam. Tôi biết anh ta có vợ và con, tôi vẫn chọn ở bên anh ta. Tôi chính là tiểu tam, là tiện nhân mà người ta vẫn hay thường gọi. Không ngờ cái đài phát thanh nhỏ này lại kịch tính đến thế. Mọi người mau đi xem 1001 đêm đi. Đều là hát hò, thà nghe Thiên Vương hát còn hơn. Cô biết gì chứ, có người tiết lộ trên đài của cậu ấy mình đã làm tiểu tam, lại còn yêu cầu cậu ấy dựa vào câu chuyện của cô ta viết một bài hát. Thật sao? Kích thích đến vậy sao? Tôi đi xem đây. Phải nói là
Tôi là gần đây mới phát hiện ra mình là Tiểu Tam. Tôi cứ nghĩ rằng tôi và anh ta đang yêu đương bình thường. Anh ta mua xe, mua nhà cho tôi, không cho tôi đi làm. Anh ta nói sẽ nuôi tôi cả đời. Tôi thật sự đã nghĩ rằng tôi đã gặp được đúng người. Tôi đã tin vào những lời đường mật của anh ta. Tôi thật sự đã nghĩ tôi có thể ở bên anh ta cả đời. Tôi cứ như là một cái bóng, có cũng được, không có cũng chẳng sao. Cho đến ngày hôm đó, tôi bắt gặp anh ta cùng vợ con đi dạo phố. Anh ta cười rất vui vẻ, còn tôi thì bối rối, không biết làm gì. Thính giả đang không ngừng tràn vào chương trình. Câu chuyện này quá bùng nổ rồi. Quý vị thính giả đều bị cuốn hút vào đây rồi. Tôi cũng từng nghĩ đến việc chia tay anh ta. Nhưng suốt những năm qua, anh ta mua nhà, mua xe, mua túi xách cho tôi, không cho tôi đi làm. Nếu tôi chia tay anh ta, ngay cả khả năng sinh tồn cơ bản tôi cũng không có. Tôi thực sự không biết phải dựa dẫm vào ai nữa. Phát thanh viên, anh có thể dựa vào câu chuyện của tôi sáng tác ngay tại chỗ một bài hát được không? Trời ơi, chuyện này quá kích thích rồi. Phát thanh viên này có thể dựa vào câu chuyện này mà viết bài hát sao? Cô yên tâm, tôi đã viết xong rồi. Nhanh vậy sao? Thật sự đã sáng tác ra rồi. Ôi trời, phát thanh viên này giỏi thật đấy. Mới có bao lâu mà đã viết xong rồi. Cảm ơn Tiểu Thiên Vương đã mang đến cho chúng ta màn trình diễn tuyệt vời. Tiếp theo, mọi người còn muốn nghe bài hát nào nữa có thể gọi đến đường dây nóng của chúng tôi để yêu cầu bài hát nhé. Nam Phi, số lượng người nghe của đài chúng ta đã ngừng tăng rồi. Ngừng lại ở 15 triệu, khán giả lại chuyển sang đài bên cạnh rồi. Cái gì? Xin mời quý vị thính giả kết nối điện thoại. Xin chào, có phải được yêu cầu bài hát không? Đương nhiên là có thể yêu cầu bài hát rồi. Xin hỏi anh có phải là người hâm mộ của Thiên Vương không? Chỉ cần là bài hát của tôi, anh muốn nghe bài nào, tôi đều có thể đáp ứng anh. Vậy anh có thể dựa vào trải nghiệm sớm của tôi sáng tác bài hát ngay tại chỗ không? Sáng tác bài hát cần có thời gian, cần có cảm hứng. Làm sao có thể làm được chứ? Không phải các người nói có thể dựa vào câu chuyện của thính giả để sáng tác ngay tại chỗ sao? Các người không phải là 1001 đêm sao? Chúng tôi đây là Đại Hạ Chi Thanh. Xin hỏi anh còn có bài hát nào khác muốn yêu cầu không? Vậy thôi, tôi sẽ đi đến 1001 đêm để người ở đó dựa vào trải nghiệm sớm của tôi sáng tác riêng cho tôi một bài hát. Dựa vào câu chuyện của thính giả để tiến hành sáng tác tại chỗ. Tôi đường đường là Thiên Vương đều không làm được điều đó, người khác làm sao có thể làm được. Tôi ở đây cảnh cáo một số đồng nghiệp có ý đồ xấu. Nâng cao năng lực chuyên môn của mình mới là con đường đúng đắn. Đừng giở những trò xấu xa, tìm người giả mạo đến chỗ tôi gây sự. Được rồi, tiếp theo chúng ta hãy mời vị thính giả tiếp theo. Bài này thật sự quá hay. Cảm giác như một con chim bị giam cầm, lại bị xiềng xích vô tình trói buộc. Chúng bay lượn, tìm kiếm lối thoát tự do, nhưng mãi mãi không thể thoát khỏi cái lồng cảm xúc đó. Tôi đã hoàn toàn bị anh ấy chinh phục rồi. 15 triệu 15 triệu rồi. Thính giả nhanh như vậy đã vượt qua 15 triệu rồi.
Chị sao vậy? Đúng rồi, hắn ta không phải nói là có thể dựa vào câu chuyện của thính giả sáng tác ca khúc tại chỗ sao? Chị sẽ gọi điện qua đó. Đúng vậy. Em thấy 8 phần là đài phát thanh của bọn họ chỉ là đang diễn kịch thôi. Loại người này nên khiến hắn ta thân bại danh liệt hoàn toàn. Xin chào vị thính giả này. Alo, xin hỏi, có phải chỗ các anh có thể dựa vào câu chuyện của thính giả để sáng tác ca khúc không? Tôi đây vừa hay có một câu chuyện hay muốn chia sẻ với anh. Giọng nói này sao lại quen thuộc thế nhỉ? Hình như là chị cả Thẩm Nam Phi của tôi. Được, mời cô kể câu chuyện của mình. Tôi có một người em trai, từ nhỏ đã lưu lạc bên ngoài. Khi nó hơn 20 tuổi, được chúng tôi đón về nhà. Cả gia đình chúng tôi có thể nói là đã dốc hết ruột gan vì nó. Chúng tôi không hề chê nó vô phép vô tắc, không có giáo dục, cho nó ở biệt thự lớn, cho nó ăn sơn hào hải vị, hàng năm cho nó 60 triệu tiền tiêu vặt, cho nó học trường quý tộc đắt đỏ nhất, cho nó sự yêu thương và tài nguyên nhiều nhất. Nhưng còn nó thì sao? Chỉ vì một chút hiểu lầm mà đoạn tuyệt với gia đình. Đến tận hôm nay vẫn bặt vô âm tín. Quả nhiên là chị ta, chị cả tốt bụng của tôi. Trong mắt chị ta, tôi mãi mãi là kẻ không có giáo dục, là sói mắt trắng vong ơn bội nghĩa. Nếu chị muốn tôi bị vạn người phỉ nhổ, vậy tôi sẽ hát tặng chị một bài thật hay. Thế nào, câu chuyện của tôi đã kể xong rồi. Anh có thể sáng tác không? Đương nhiên là có thể. Này anh em, mọi người có nghe Nhìn Lẻ Một Đêm không? Em trai của vị thính giả này đúng là đồ không ra gì mà. Đúng vậy, gia đình đã cho nhiều tài nguyên như vậy mà chẳng biết ơn chút nào. Ơn cứu mạng thì quên, thù một đấu gạo thì nhớ. Cái loại em trai này đáng lẽ không nên đón cậu ta về. Chị có thấy giọng nói này nghe hơi giống chị cả không? Chị ấy không phải đang gọi điện đến đài đấy chứ? Tôi có thể sáng tác một bài hát cho cô. Nhưng trước đó tôi muốn hỏi một vài câu hỏi liên quan đến em trai của cô. Tôi nghĩ thính giả đang nghe đài cũng muốn nghe thử. Không vấn đề gì, anh cứ hỏi đi. Cô nói cả nhà các cô đã dốc hết ruột gan vì cậu ấy, cho cậu ấy ở biệt thự lớn. Vậy cô còn nhớ cậu ấy ở phòng nào không? Cái này tôi đương nhiên nhớ rồi. Nó ở... Sao tôi lại không nhớ được? Tiểu Trọng ở đâu nhỉ? Tầng 2 hình như là của Thẩm Lăng, tầng 3 là của Thi Dĩnh, phòng lớn nhất là của Cảnh Châu. Vậy Tiểu Trọng ở tầng hầm. Hóa ra biệt thự lớn mà cô nói chính là tầng hầm sao? Kẻ nghèo mới giàu khó tránh khỏi kiêu căng xa hoa. Tôi chỉ là muốn nó giữ quy củ nên mới cho nó ở tầng hầm để nó thích nghi dần. Tất cả đều là vì tốt cho nó thôi. Làm gì có chuyện thích nghi dần trong 5 năm chứ? Cô nói tiền tiêu vặt hàng năm là 60 triệu. Cô có bằng chứng chuyển khoản không? Tôi vô số tài nguyên và sự cưng chiều mà cô nói. Cô có thể đưa ra một ví dụ không? Tại sao? Tại sao tôi lại không thể nhớ ra bất cứ điều gì? Người gọi điện này không phải đang nói dối đấy chứ? Gia đình này thật sự quá tồi tệ, thậm chí còn dám lên chương trình nói năng lung tung. Vị thính giả này, dựa trên câu chuyện của cô, tôi đã sáng tác một bài hát cho cô. Hy vọng cô nghe cho kỹ. Điều này không thể nào. Trong khoảng thời gian ngắn như vậy, anh ta có thể hát ra bài hát hay nào chứ? Sao có thể như vậy được? Trong khoảng thời gian ngắn như vậy, anh ta thật sự có thể sáng tác ra một bài hát sao? Đây là trình độ gì chứ? Ý này là sao chứ? Nói chị là một diễn viên, nói chị cố tình sắp đặt những tình tiết này. Chị thật sự là vì tốt cho Tiểu Trọng nên mới làm như vậy mà. Chị hy vọng Tiểu Trọng sẽ trở thành một người giống như em vậy, là người chính trực lương thiện, nên chị mới làm vậy. Các anh em nghe lời này xem. Nỗi buồn quá hời hợt
Cứ như diễn viên không có tài năng. Tuyệt vời. Nỗi buồn quá hời hợt. Cậu ta đang nghi ngờ sự chân thành của chị cả. Chị cả tốt như vậy, cậu ta cũng xứng sao? Đây là đang nghi ngờ nỗi đau và sự thống khổ của tôi sao? Anh ta biết được những gì chứ? Tình yêu tôi dành cho em trai tôi là thật lòng. Sướng quá, phải tát thẳng vào mặt cô ta mới đúng. Đây mà là chị gái gì chứ? Chuyện này với câu chuyện của tôi hoàn toàn không có chút tương đồng nào. Tôi không thừa nhận. Tôi sẽ không thừa nhận đâu. Đây là đang nói tôi diễn kịch, nói tôi không có giới hạn sao? Nhưng mà Tiểu Trọng, em trai tôi cũng nghĩ như vậy sao? Tôi thật sự yêu thương nó nên mới làm như vậy mà. Đúng vậy, nếu người này thật sự yêu em trai mình đến thế, sao lại bôi nhọ cậu ấy ngay trên sóng trực tiếp chứ? Tôi thấy cậu em trai kia mới thật sự đáng thương, còn đưa về nuôi 5 năm, vậy mà lại đối xử với cậu ấy như thế. Đáng lẽ nên tách khỏi gia đình đó. Đây là đang nói chúng ta giả tạo, nói em đạo đức giả sao? The film was translated and narrated by M Media. Chủ nhiệm, mau nhìn đi. Cắt bỏ những tình tiết đó để em trông có vẻ đoan trang. Đây là đang nói tôi bịa đặt. Nói tôi cố tình bôi nhọ Tiểu Trọng sao? Sao anh ta lại dám nghi ngờ tình yêu tôi dành cho Tiểu Trọng chứ? Tôi đều là vì tình thương dành cho em ấy nên mới nghiêm khắc với em ấy như vậy, mới nhiều lần sửa chữa lỗi lầm của em ấy. Những điều này đều bắt nguồn từ việc tôi thương em ấy. Tôi không tin trên thế giới này lại có người không biết điều đến thế. Tiền bạc và tài nguyên đều không cần, khăng khăng muốn ở khu ổ chuột, chắc chắn là đã làm điều gì đó có lỗi với người ta rồi. Đây là đang bịa đặt. Câu chuyện này so với câu chuyện tôi kể hoàn toàn không khớp. Bài hát này tôi không chấp nhận. Tôi không chấp nhận. Cố tổng, đợi tôi bàn giao xong công việc ở đài phát thanh trong 2 ngày này, chúng ta sẽ liên lạc sau. Được. Tiểu Trọng, sao lại là em vậy? Không lẽ em làm việc ở đài phát thanh nhỏ này sao? Đúng vậy, tôi đang làm việc ở đài phát thanh nhỏ này. May mà là chị tìm được em trước. Đợi lát nữa em cứ về nhà với chị. Chị thừa nhận trước đây đối với em đúng là có chút hiểu lầm, nhưng tất cả cũng chỉ vì yêu thương em nên mới nghiêm khắc với em như vậy. Thương tôi sao? Trong mắt chị, trong lòng chị, e rằng chỉ có đứa em nuôi kia thôi. Rốt cuộc em muốn thế nào mới có thể hiểu được tấm lòng khổ tâm của chị dành cho em đây? Chị làm như vậy đều là để bồi dưỡng em. Thôi đi, chúng ta không giải thích ở đây nữa. Phát thanh viên của 1001 đêm đâu rồi? Anh ta ở đâu? Chị muốn gặp anh ta. Tôi chính là người phát thanh viên mà chị đang tìm đó. Có gì muốn nói thì nói đi. Tiểu Trọng, em đang đùa gì vậy? Chị chưa bao giờ chê bai em là người đến từ khu ổ chuột. Nhưng em có hiểu về sáng tác không? Trước đây em đã ăn cắp tác phẩm của Cảnh Châu. Chị đã không nói gì nữa rồi. Sao bây giờ em lại có thể lừa dối chị chứ? Quả nhiên, dù tôi có nói với chị cũng sẽ không tin.
Phát thanh viên đó đã liên tiếp sáng tác ra các ca khúc vàng. Trong khoảng thời gian ngắn ngủi đã tạo nên kỷ lục nghe đài lịch sử. Còn viết ra những câu chuyện hay đến thế. Với thực lực như anh ấy, cho dù là Cảnh Châu đến cũng sẽ phải tự thấy hổ thẹn không bằng. Sao em có thể liên tục nói dối, lừa dối chị chứ? Ngay cả một người ngoài như tôi cũng có thể thấy được thực lực của anh ấy. Cô là chị gái anh ấy, lại không tin anh ấy sao? Quả nhiên, định kiến trong lòng người giống như một ngọn núi lớn. Cho dù lời Thẩm Trọng nói có là sự thật, các người cũng sẽ không tin. Tôi có thể làm chứng, Thẩm Trọng chính là phát thanh viên của đài chúng tôi. Tiểu Trọng, hóa ra thật sự là em. Em đã viết ra những câu chuyện hay đến thế, lại còn trong khoảng thời gian ngắn ngủi sáng tác ra ca khúc vàng. Em có thực lực tốt như vậy, sao không nói sớm cho chị biết? Tôi vừa nói rồi, chị có tin không? Là chị trước đây đã lơ là em. Tiểu Trọng, vì sự phát triển sự nghiệp của em, sau này em đừng làm ở đây nữa. Em về nhà với chị, viết lời cho chị, viết ca khúc cho chị. Chị dám đảm bảo sau này có thể khiến em xuất sắc như Cảnh Châu. Hay thật, hóa ra chị muốn tôi quay về là để viết nhạc cho chị. Nếu tôi vô dụng, chắc chị còn chẳng thèm nhớ đến tôi đâu nhỉ. Tiểu Trọng, chị làm vậy cũng là vì sự phát triển sự nghiệp của em mà. Thế này đi, chị đại diện cho Đại Hạ Chi Thanh, mỗi năm sẽ trả cho em 10 triệu tiền lương. Đúng là không tự lượng sức mình. E rằng cô đã nói thiếu một số không rồi. Một người mới, lương 10 triệu. Vẫn là nể tình, Tiểu Trọng là em trai tôi, mới đưa ra mức giá cao như vậy, 100 triệu. Cho dù là em trai Cảnh Châu của tôi đến, tôi cũng không thể lấy ra nhiều tiền như vậy được. E rằng cô còn chưa biết đâu, hiện tại giá trị của Thẩm Trọng là 100 triệu. Số tiền ít ỏi của cô chỉ đủ bố thí cho ăn mày thôi. Tiểu Trọng, chị biết em có thực lực sáng tác, nhưng sao em có thể liên kết với người ngoài để cùng nhau lừa dối chị chứ? Lừa dối? Trong mắt chị, tôi mãi mãi là một kẻ lừa đảo đầy dẫy lời dối trá, đúng không? Chị đã bao giờ tin tưởng tôi dù chỉ một chút chưa? Chị đối với Thẩm Cảnh Châu cũng có thành kiến như vậy sao? Chị yêu cầu anh ấy sáng tác, số tiền này cũng không muốn chi ra, nhưng 100 triệu không phải là một số tiền nhỏ đâu. Được, vì sự phát triển sự nghiệp của em, chị đồng ý. Vừa nãy là 100 triệu, bây giờ là 200 triệu. 200 triệu. Tiểu Trọng, em không phải đang ăn cướp sao? Đừng nói bừa. Cướp bóc làm sao nhanh kiếm tiền bằng cách này? Chị còn 5 giây để suy nghĩ. 5. Tiểu Trọng, em là em trai ruột của chị mà. Chị bảo em đến Đại Hạ Chi Thanh cũng là vì sự phát triển của em thôi. 4. Em chỉ có đến đài tỉnh mới có thể phát huy thực lực thật sự của mình. 3. Em mới có không gian thăng tiến chứ. 2. Tiểu Trọng, ít nhất chị là người đã đưa em về Thẩm gia. Chỉ có hai chị em mình hợp tác mới có thể đạt được đôi bên cùng có lợi. 1. Tiểu Trọng, chị đã suy nghĩ cho em nhiều như vậy, tại sao em không thể suy nghĩ kỹ lại một chút chứ? Chị suy nghĩ cho tôi hay là suy nghĩ cho chính chị? Thẩm Nam Phi, chị vẫn giả dối như vậy. Đáng ghét như vậy. Em nói chị giả dối, sao em có thể làm tổn thương trái tim chị như vậy chứ? Chị đừng quên, chính chị là người đưa tôi về Thẩm gia, cũng chính chị bắt tôi ở tầng hầm, bắt tôi ăn đồ thừa, coi tôi như một con chó bảo đến là đến, bảo đi là đi. Tổn thương chị gây ra cho tôi còn vượt xa tất cả những người khác. Chị sợ em nghèo mà đột nhiên giàu có, không biết tiết chế. Chị không ngờ em lại vì chuyện nhỏ nhặt như vậy mà ghi hận chị. Đây chỉ là bước đầu tiên thôi. Tôi muốn khiến chị mất đi danh hiệu phát thanh viên thiên tài. Tôi muốn khiến Thẩm Cảnh Châu trở thành thiên vương sa sút. Tôi muốn khiến đế chế kinh doanh của Thẩm Lăng dần dần sụp đổ. Tiểu Trọng, là chị sai rồi. Sau này chị sẽ đối xử tốt với em. Những gì chị nợ em trước đây, chị sẽ cố gắng hết sức bù đắp. Em về nhà với chị được không? Khi tôi vô dụng, chị liền đá tôi ra. Bây giờ tôi có giá trị rồi, lại muốn tôi quay về. Đừng mơ nữa. Đừng quên chính chị đã nói điều đó. Chị chỉ có một đứa em trai thôi, còn tôi chính là vết nhơ của Thẩm gia các người. Tự tay đẩy một thiên tài như vậy ra khỏi nhà Thẩm gia các người, quả thật là có mắt không tròng mà. Chỗ chúng tôi không hoan nghênh cô. Bảo vệ, đi đi. Tiểu Trọng,
Thẩm Trọng, em cứ như vậy bắt nạt chị cả sao? Mau cút về nhà ngay cho chị. Chị bảo tôi về là tôi về sao? Chị đừng quên, tôi đã nói rồi, tôi và Thẩm gia các người đã hoàn toàn đoạn tuyệt ân nghĩa rồi. Tiểu Trọng, trước đây đều là bọn chị sai rồi, là bọn chị đã bỏ bê em, không quan tâm đến cảm xúc của em. Chị đảm bảo, sau này chị sẽ không còn thành kiến với em nữa. Về nhà với bọn chị đi, được không? Được thôi, chị không phải muốn tôi quay về sao? Vậy chị trả lời tôi vài câu hỏi trước đi. Được, chị đảm bảo sẽ trả lời mà không mang chút thành kiến nào. Được, câu hỏi thứ nhất. Cái gì càng kéo càng dài? Càng kéo càng cứng, càng kéo càng thô, càng kéo càng to, càng kéo càng lớn, càng kéo càng cứng. Tiểu Trọng, em nói chuyện đừng quá đáng như vậy. Thứ tôi nói là cái quẩy đó. Chị cả, chị đang nghĩ gì vậy? Câu hỏi thứ hai. Cái gì? Khi cho vào thì cứng đờ, khi lấy ra thì mềm nhũn, còn chảy ra một ít chất lỏng. Thẩm Trọng, em nói chuyện đừng quá vô liêm sỉ. Thẩm Trọng, em đê tiện. Mấy cái câu hỏi quái quỷ gì vậy? Dám nói chuyện thô tục với chị sao? Sao bây giờ em lại trở thành loại người này rồi? Chuyện này có gì lạ đâu. Đây chẳng phải là khoai lang nướng sao? Chị nghe thấy chưa, Thẩm Nam Phi? Đây chính là thành kiến của chị đối với tôi. Bất kể tôi nói gì, chị cũng sẽ không tin. Nếu là Thẩm Cảnh Châu đấu chị câu đố này, chị còn nói cậu ta đê tiện, nói cậu ta vô liêm sỉ không? Chị sẽ không. Vậy tại sao chị lại nói tôi như vậy? Có phải là vì tôi lớn lên ở cô nhi viện, từ nhỏ không được dạy dỗ, không có cha mẹ không? Thẩm Nam Phi, chị vẫn chưa nhìn rõ bản thân mình sao? Chị giả vờ thanh cao, chị đạo đức giả. Thành kiến của chị đối với tôi còn nặng hơn tất cả mọi người ở đây. Chị không có. Chị không phải như vậy. Chị bớt giả tạo đi. Chị chỉ thấy bây giờ tôi vẫn còn giá trị lợi dụng. Nếu không, làm sao chị lại tốt bụng bảo tôi quay về? Các người hãy để họ tự giải quyết đi. Thẩm Trọng, em đủ rồi. Mấy năm qua, ân tình của Thẩm gia đối với em vẫn chưa đủ sao? Bây giờ em ỷ vào việc mình có chút tài năng, lại không biết trời cao đất dày. Chị nói cho em biết, hôm nay nếu em không chịu về với bọn chị, sau này cũng đừng hòng quay về nữa. Chị cả, chúng ta đi thôi. Nhưng mà cái gì? Em thấy nó chính là giả tạo, chính là vô giáo dục, chính là không chịu vì mọi người mà cống hiến dù chỉ một chút. Chị cả, chị không sao chứ? Thẩm Trọng em. Thẩm Trọng. Thẩm Trọng, cút đi. Nếu không phải vì các người, Thẩm Trọng có ra nông nỗi này không? Liên quan gì đến chúng tôi? Là do nó tự mình bất cẩn. Em đừng nói nữa. Tiểu Trọng, em sao rồi? Bất cẩn. Nếu không phải vì cứu hai người, Thẩm Trọng có bị thương không? Thôi đi, phải cứu Thẩm Trọng trước đã. Mau gọi xe cứu thương. Vết thương của Thẩm Trọng rất nghiêm trọng, không thể di chuyển được. Sao lại ra nông nỗi này? Thanh thép này nhất định phải cắt bớt một phần mới có thể di chuyển. Tôi biết rồi, bác sĩ. Xin hãy nhanh chóng làm đi. Sao lại là cậu? Chẳng phải thời gian trước cậu vừa đến bệnh viện chúng tôi chẩn đoán là ung thư dạ dày sao? Ung thư dạ dày. Ung thư dạ dày. Cậu ấy nhịn ăn trong thời gian dài dẫn đến suy dinh dưỡng, hơn nữa lại ăn bữa đói bữa no nên mới gây ra ung thư dạ dày. May mắn là phát hiện kịp thời, vẫn còn cứu được. Tuy nhiên, cậu đang dùng thuốc đặc trị, không thể dùng chung với các loại thuốc khác, vì vậy không thể tiêm thuốc gây tê được. Ai là người nhà bệnh nhân? Ký tên vào đây. Tôi là chị của em ấy. Tôi ký. Cô là chị cậu ấy. Tôi không muốn nói cô đâu, nhìn cô ăn mặc rất đẹp. Sao em trai lại không có cơm ăn, còn bị đau dạ dày? Gia đình các người, một người là tân quý thương nghiệp, một người là đại minh tinh, còn một người là phát thanh viên thiên tài, lại để em trai ruột của mình đói đến mức bị ung thư dạ dày. Các người không thấy hổ thẹn? Tôi còn thấy hổ thẹn thay cho các người đấy. Sao có thể như vậy được? Nhà họ Thẩm hàng tháng đều cấp cho mỗi người vài triệu tiền sinh hoạt phí. Nhà họ Thẩm còn có bác sĩ riêng chuyên trách. Sao có thể để em ấy không có cơm ăn? Sao có thể bị ung thư dạ dày chứ? Tôi có nhận tiền sinh hoạt phí đó không? Các người còn không rõ sao? Tiền sinh hoạt phí của Thẩm Trọng đã bị cắt từ lâu rồi. Em quên bảo quản gia khôi phục lại cho em ấy.
Em không có miệng sao? Em không biết mở lời xin sao? Tôi mở lời xin. Tôi mở lời đòi, lại biến thành kẻ vô dụng, chỉ biết tiền tài trong miệng các người. Tiểu Trọng, chị sai rồi. Chị thật sự sai rồi. Bác sĩ, các người đừng để ý đến họ. Mau cắt đi. Là tôi sai rồi, Tiểu Trọng nói không sai. Là tôi giả dối, là tôi giả vờ thanh cao. Là tôi đã hại em ấy thảm hại. Bệnh nhân phải phẫu thuật càng sớm càng tốt, lập tức chuyển viện. Tôi là chị của em ấy, tôi sẽ đi cùng. Các người cút ngay. Giả vờ cái gì chứ? Thẩm Trọng không có những người chị như các người. Đừng ở đây giả tạo nữa. Các người đi cùng. Tôi còn thấy các người làm bẩn xe cấp cứu nữa đấy. Bác sĩ, mau đi đi. Chị đừng quá lo lắng. Có lẽ em ấy không nghiêm trọng đến thế đâu. Nó chỉ là giả vờ thôi. Thật sự không được thì em sẽ bảo vệ sĩ trói nó về. Không, em ấy sẽ không quay lại nữa. Sao vẫn chưa đến vậy? Gọi tôi đến đây bảo ký hợp đồng, kết quả lại để tôi chờ ở đây. Nếu có thể ký hợp đồng với Tương Lai Giải Trí, tôi sẽ nhận được 50 triệu tiền phí ký hợp đồng, còn có sự hỗ trợ lớn từ họ. Điều này đối với sự phát triển của tôi trong làng giải trí là một sự trợ giúp rất lớn. Đừng xảy ra chuyện gì trục trặc đấy. Không được, tôi phải đi hỏi mới được. Thật sự xin lỗi, Thiên Vương Thẩm, đã để anh phải chờ lâu. Cuối cùng cũng có thời gian rồi. Hợp đồng ký kết đã chuẩn bị xong chưa? Thật sự xin lỗi, tôi vừa nhận được điện thoại của cố tổng chúng tôi. Hiện tại cô ấy có việc gấp, xin anh hãy rời đi trước. Các người bảo tôi đến là đến, bảo tôi đi là tôi phải đi sao? Tôi nói cho các người biết, bây giờ bên ngoài có rất nhiều công ty tranh giành hợp tác với tôi. Các người mà còn thái độ như thế này, phí ký hợp đồng sẽ không còn là 50 triệu nữa đâu. Nếu đã như vậy, vậy dứt khoát không ký hợp đồng nữa. Chưa thành ngôi sao lớn, đã bắt đầu học cách làm mình làm mẩy rồi. Cố tổng, tôi không có ý đó. Chúng ta đã thương lượng xong từ lâu rồi. Sao cô có thể đột nhiên hủy hợp đồng chứ? Ban đầu tôi là vì nhìn trúng tài năng sáng tác của anh mới đưa cho anh 50 triệu phí ký hợp đồng. Nhưng mỗi lần gọi anh đến sáng tác tại chỗ, anh đều viện cớ từ chối. Vậy xin hỏi, tại sao tôi phải bỏ ra 50 triệu để mua một kẻ rác rưởi không biết làm gì chứ? Tôi mới là thiên vương nổi tiếng nhất hiện nay. Hơn nữa, sáng tác tại chỗ, chuyện này quá khó rồi. Có thể trong thời gian ngắn như vậy viết ra một bài hát, đó là thiên tài. Trong giới giải trí, có mấy người làm được chứ? Anh trai của anh, Thẩm Trọng, có thể làm được. Thẩm Trọng chỉ là một kẻ vô dụng thôi mà. Cố tổng, cô đừng để hắn lừa. Tại sao cô lại muốn ký hợp đồng với một kẻ vô dụng chứ? Anh ấy có phải kẻ vô dụng hay không, tôi nghĩ anh rõ hơn tôi. Còn về việc tại sao ký hợp đồng với anh ấy, tôi cũng không cần phải giải thích với anh. Nhà họ Thẩm các người, quả nhiên ngoại trừ anh ấy, đều là rác rưởi. Cút đi. Được, cô đừng hối hận. Thẩm Trọng thay thế tôi ký hợp đồng với Tương Lai Giải Trí, hắn cũng xứng sao? Hôm nay những người đến đây đều là những nhân vật có máu mặt trong giới giải trí. Các người hãy tập trung tinh thần lại cho tôi, nhất định phải tiếp đãi thật tốt. Vâng. Trước cổng khách sạn Long Đỉnh. Thẩm Trọng, em cũng ở đây sao? Các người cũng ở đây sao? Anh trai, chẳng lẽ anh muốn nhân cơ hội này tham gia buổi giao lưu ca khúc vàng để các chị dùng mối quan hệ mở đường cho anh sao? Yên tâm đi, tài nguyên của nhà họ Thẩm các người tôi không cần dùng. Tiểu Trọng, chỉ cần em chịu quay về, chị sẵn lòng mở đường cho em. Chị đảm bảo có thể giúp em ra mắt như Cảnh Châu vậy. Các người sẽ tốt bụng như vậy sao? Tiểu Trọng, chị thật sự biết lỗi rồi. Em hãy quay về với bọn chị đi. Chị biết em có oán hận với bọn chị, nhưng mà cũng không cần thiết đánh cược cả tiền đồ của mình chứ. Chị nhất định sẽ dành tất cả những tài nguyên tốt nhất cho em. Nhà họ Thẩm các người sẽ chịu dùng tài nguyên cho tôi sao?
Anh trai, sao anh có thể nói các chị như vậy chứ? Các chị đã tốn bao nhiêu tâm sức mới tổ chức được buổi giao lưu lần này. Đây là cơ hội duy nhất trong đời anh để tiếp xúc với giới thượng lưu đấy. Yên tâm, cho dù không có tài nguyên của các người, Thẩm Trọng vẫn có thể trở thành ngôi sao sáng nhất. Nghe đồn chủ tịch của tương lai giải trí có tầm nhìn độc đáo, thủ đoạn thương trường lại càng tàn nhẫn. Nhưng lần này, e rằng trong chuyện ngày hôm nay sẽ phải chịu một cú ngã lớn. Tôi đã giao thiệp với tất cả những người có máu mặt trong giới giải trí rồi. Họ đều sẽ đến tham dự buổi giao lưu âm nhạc của nhà họ Thẩm chúng ta. Thật sao? Thẩm Trọng, nhà họ Thẩm đã quyết định con đường sự nghiệp của em. Chỉ cần em tiếp tục sẵn lòng viết kịch bản cho chị cả, sẵn lòng viết nhạc cho Cảnh Châu, sẵn lòng viết kế hoạch kinh doanh cho chị. Chỉ cần em sẵn lòng quay về thì chị có thể bỏ qua mọi chuyện trước đây và giúp em ra mắt. Không cần, tôi không cần. Em bớt tỏ vẻ đi. Chị khuyên em nên ngoan ngoãn quay về đây ngay. Anh vẫn nên quay về đi. Nếu không, anh thấy bữa tiệc hôm nay của anh không có một ai cả, chẳng phải sẽ rất xấu hổ sao? Đã lâu như vậy rồi, những người các người mời sao lại không thấy ai đến? Các người chắc chắn họ sẽ đến buổi giao lưu âm nhạc mà các người tổ chức sao? Có lẽ họ ở trên đường gặp chút chuyện gì đó nên bị chậm trễ thôi. Thiên Vương Lưu đến. Thiên Vương Lưu. Cô Thẩm, thật sự xin lỗi. Không sao đâu, không hề gì, mời anh vào trước. Được, vậy tôi xin phép vào trước. Thiên hậu đến. Vương Thiên hậu. Xin lỗi nhé, cô Thẩm. Tôi không sao, tôi hiểu mà. Vậy, mời cô vào trước. Được, vậy tôi xin phép vào trước. Anh thấy chưa, Thẩm Trọng, chắc chắn là do tắc đường nên bị chậm trễ thôi. Vừa nãy, thái độ của họ đối với chị ấy đã chứng minh tất cả rồi. Thật sao? Vậy thì quả thật phải chúc mừng các người rồi. Em thấy chưa, Thẩm Trọng, đây chính là sức ảnh hưởng của tập đoàn Thẩm thị chúng ta. Chị khuyên em mau chóng quay về đây ngay. Nếu không, dù em có đứng mòn cả đế giày cũng không đợi được người mà em muốn đâu. Ai nói là không đợi được? Ít nhất tôi đã đến rồi. Chỉ là một phát thanh viên nhỏ bé thôi sao? Cô nghĩ cô là cái thá gì? Đừng nói như vậy. Dù sao người ta cũng là một ngôi sao mà. Biết đâu đấy, hôm nay cô ấy cũng là người duy nhất sẵn lòng đến vì Thẩm Trọng. Thôi đi, hai đứa bớt nói lại đi. Tiểu Trọng, giờ đây mọi người đều bị chị ba của em lôi kéo hết rồi. Nếu em còn cố chấp, chỉ có nước làm trò cười thôi. Về với chị đi. Không cần chị phải giả nhân giả nghĩa. Chỉ cần em sẵn lòng quay về với chị sẽ ở buổi tiệc giới thiệu em với những người danh giá, mở ra con đường nổi tiếng cho em. Thật sao? Vậy thì tôi phải cảm ơn cô rồi. Đừng bận tâm đến họ. Chúng ta vào trong trước đi. Giả vờ giả vịt. Không biết lát nữa họ thấy buổi tiệc của họ không có một ai sẽ có biểu cảm thế nào nhỉ? Thôi được rồi Cảnh Châu, nói ít thôi. Được rồi, bây giờ mọi người đã vào hết rồi, chúng ta cũng vào thôi. Đi thôi. Tôi đã không thể chờ đợi để xem khi họ biết phòng tiệc của mình không có một ai sẽ có biểu cảm thế nào. Giao lưu ca khúc vàng.
Sao lại không có một ai thế này? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chuyện này không thể nào. Chúng ta đã bàn bạc với họ từ lâu rồi mà. Sao lại không có một ai chứ? Lẽ nào tất cả đều đến chỗ Thẩm Trọng rồi? Chắc chắn là họ đi nhầm rồi. Họ đều đã đồng ý với chị rồi mà. Hai phòng này gần nhau như vậy. Chắc chắn là do đám nhân viên phục vụ vô dụng kia đã dẫn nhầm đường. Chị ba, chúng ta qua đó ngay đi. Đưa họ về đây. Được, chị đã tốn bao công sức tâm huyết. Tuyệt đối không thể để Thẩm Trọng, cái tên vô dụng đó hưởng lợi. Chúng ta qua đó ngay đi. Được. Thẩm Trọng, các người lại làm gì nữa đây? Chị đã bảo sao em lại tự tin đến vậy? Hóa ra là bảo đám nhân viên phục vụ kia đưa những khách quý mà chị mời đến phòng tiệc bên này. Anh, dù anh có muốn nổi tiếng đến mấy cũng không thể làm như vậy chứ. Các người chắc chắn là tôi đã lừa dối họ như vậy sao? Không phải em thì còn ai nữa? Các người thấy chưa? Trong mắt các người, tôi mãi mãi chỉ là một kẻ nói dối không chớp mắt, không có giáo dưỡng. Dù tôi có làm gì, cố gắng thế nào cũng vô ích. Tiểu Trọng, chị cả, đừng nói với nó nhiều như vậy. Bây giờ em sẽ vào trong vạch trần bộ mặt thật của nó. Các vị có phải đã đi nhầm đường rồi không? Cô Thẩm, hai phòng tiệc quả thực là quá gần nhau. Phòng tiệc bên cạnh là buổi giao lưu âm nhạc mà tôi đã chuẩn bị cho mọi người. Còn phòng tiệc này là do Cố Linh Nhi tổ chức cho Thẩm Trọng, một ngôi sao nhỏ vô danh tiểu tốt mà thôi. Các vị vẫn nên đi theo tôi qua bên đó. Cái đó, cô Thẩm không nhận được tin tức sao? Tin tức gì cơ? Chúng tôi quả thực đã đồng ý với Thẩm Trọng và Cố Tổng rồi, nên mới đến phòng tiệc này. Không đi nhầm, anh đã đồng ý với họ. Không phải anh đã đồng ý với tôi sao? Cái đó, chuyện này cũng không thể trách tôi được. Thật sự là Thẩm Trọng đã sáng tác riêng cho tôi một ca khúc vàng. Nếu tôi không đến, chẳng phải bài hát này sẽ bị người khác cướp mất sao? Thẩm Trọng sáng tác cho anh sao? Đúng vậy, bài hát đó hoàn toàn phù hợp với giọng hát của tôi. Hơn nữa, lời và nhạc đó chỉ cần được công bố chắc chắn sẽ bùng nổ lớn. Đúng vậy, còn viết cho tôi một bài hát ngọt ngào nữa. Người lần đầu yêu. Các người đều có sao? Có, chúng tôi đều có. Sao có thể như vậy được? Thẩm Trọng làm sao có thể trong khoảng thời gian ngắn như vậy viết ra nhiều bài hát đến thế, mà bài nào cũng là ca khúc vàng? Tôi có thực lực đó hay không? Thẩm Cảnh Châu, cậu còn chưa rõ sao? Những ca khúc làm nên tên tuổi của cậu suốt những năm qua chẳng phải đều là ăn cắp từ tôi sao? Anh nói linh tinh gì đấy? Tôi nói linh tinh? Có phải cậu lại muốn nói tôi oan uổng cho cậu? Nói tôi bịa đặt vô căn cứ? Nói tôi bôi nhọ cậu không? Thẩm Cảnh Châu, nếu cậu thực sự có tài năng đó, thực sự biết sáng tác, chi bằng bây giờ sáng tác ngay tại chỗ một bài thử xem sao? Sáng tác cần có thời gian, cần có cảm hứng, cần có không khí. Làm sao có thể nói sáng tác là sáng tác được ngay? Chẳng phải anh tự xưng là thiên tài sáng tác sao? Chẳng phải đề tài nào anh cũng có thể sáng tác sao? Sao anh không sáng tác đi? Lẽ nào thực sự là chúng tôi đã sai rồi? Những thứ này suốt bao năm qua luôn luôn là do Thẩm Trọng viết. Là do chúng tôi đã có thành kiến quá lớn với em ấy, nên mới dẫn đến việc luôn không chịu tin em ấy, luôn oan uổng cho em ấy. Không thể nào. Thẩm Trọng chỉ là kẻ vô dụng, bị nhà họ Thẩm đuổi ra ngoài thôi. Những ca khúc cậu ta sáng tác chẳng qua là Cố Linh Nhi tìm người khác sáng tác hộ. Một kẻ vô dụng bước ra từ khu ổ chuột như cậu ta, e rằng ngay cả chữ cũng không biết được mấy chữ đâu. Đến bây giờ chị vẫn không chịu thừa nhận thực lực của tôi sao? Được, chị muốn so sánh về văn hóa, muốn so sánh về vốn từ ngữ, tôi sẽ so với chị. Mang bút đến đây. Cậu ta định sáng tác bài hát ngay tại chỗ sao? Thẩm Trọng, anh đừng làm mất mặt nữa. Lỡ lát nữa anh không viết ra được, cái thể diện này của anh sẽ bị mất hết trong toàn bộ giới giải trí đấy. Cậu thật sự muốn chứng minh bản thân có khả năng sáng tác, đến lúc đó đừng viết ra một bài hát dở tệ mà xác nhận sự thật rằng cậu là đồ bỏ đi đấy. Bài hát tôi đã sáng tác xong rồi. Nhanh vậy sao? Đừng đến lúc đó lại viết ra một bài hát dở tệ, vậy thì tôi không công nhận đâu. Bạt thôi, khôi mị.
Ly mị võng lượng. Lại. Cái này là cái gì vậy? Hỏa viêm. Gì vậy? Cái này là cái gì vậy? Thẩm Trọng, anh đừng tưởng rằng biết vài chữ hiếm là có thể viết lời được. Đây thật sự là một bài hát. Sao trước đây tôi không nhận ra? Cậu ta hát hay đến thế nhỉ? Cái này không tính. Cái này chẳng qua chỉ là chồng chất những chữ hiếm mà thôi. Sao có thể gọi là lời bài hát được chứ? Hoàn toàn không có chút trình độ nào cả. Bốn chữ hiệu là Chuyết. Bốn chữ thủy là Miểu. Bốn chữ hỏa là Dị. Anh nói cái này không có trình độ. Tôi thấy là anh không biết chữ thì có cô. Cái này cũng không tính là ca khúc vàng gì cả. Có vài chữ hiếm chẳng qua chỉ chứng minh rằng cậu ta có vốn từ vựng lớn mà thôi. Tên hề nhảy nhót. Khả năng sáng tác này, may mắn thay tôi đã đồng ý với cậu ấy, có thể hợp tác với cậu ấy. Thật sự là vinh hạnh của tôi. Hát còn hay hơn họ Thẩm kia nhiều. Bây giờ các người có chịu thừa nhận thực lực của Thẩm Trọng chưa? Cái này là tôi sai rồi. Là tôi đã hiểu lầm Tiểu Trọng. Rõ ràng đã biết khả năng sáng tác của em ấy, nhưng vẫn không tin em ấy. Cậu có thực lực này, tại sao không sớm lấy ra? Nếu cậu sớm lấy ra, giúp Thẩm gia sớm ngày lên đỉnh cao, tôi thấy cậu chính là ích kỷ, chính là tư lợi. Tôi ích kỷ tư lợi. Đúng vậy. Cậu có thực lực như thế này, tại sao cậu không đưa cho mọi người một bản thảo, viết một số bài hát cho Cảnh Châu? Như vậy họ đã sớm là số 1 trong lĩnh vực của mình rồi. Chị ba, đừng nói nữa. Chị cứ nói đấy. Cậu chính là ích kỷ tư lợi. Cậu có khả năng sáng tác như vậy, chẳng phải cậu đi ra từ Thẩm gia sao? Cho dù cậu cống hiến một chút, cậu chỉ cần cống hiến một chút cho Thẩm gia thôi. Như vậy Thẩm gia đã sớm như mặt trời ban trưa rồi. Tôi không giúp các người sao? Những ca khúc vàng các người phát hành những năm qua, bài diễn thuyết trên đài phát thanh, còn có kế hoạch kinh doanh của Thẩm Lăng chị, cái nào không phải do tôi sáng tác? Viết chân thật. Cái này lại là do Thẩm Trọng viết sao? Chẳng phải lúc Thẩm Cảnh Châu lên nhận giải Thiên Vương, tuyên bố là ca khúc gốc của mình sao? Chẳng phải đây là bản thảo đã giúp tôi đạt được danh hiệu phát thanh viên thiên tài sao? Lần phát sóng trực tiếp đó, tỷ lệ người nghe đã vượt qua 10 triệu, cũng trực tiếp khiến tôi trở thành phát thanh viên thiên tài trong mắt mọi người. Hóa ra tất cả những thứ này đều là công lao của Tiểu Trọng. Đây là kịch bản của tôi. Chính là nhờ nó tôi mới trở thành ảnh hậu. Tiểu Trọng, đây là kế hoạch kinh doanh của tôi. Đây là bản kế hoạch kinh doanh. Giành được dự án Thành Nam lúc tôi 23 tuổi. Còn cái này là đề xuất chuyển đổi. Đã đánh bại đối thủ lúc tôi 25 tuổi. Đây là lúc tôi 28 tuổi. Những thứ này, tất cả những thứ này đều do Cảnh Châu đưa cho tôi. Chẳng lẽ là tôi sai rồi? Là chúng tôi đã sai rồi. Chúng tôi đã luôn hiểu lầm Tiểu Trọng. Hóa ra Tiểu Trọng vẫn luôn giúp đỡ chúng tôi. Chị thật sự biết mình đã sai rồi. Tiểu Trọng, hãy tha thứ cho bọn chị. Bây giờ mới biết sai, đã muộn rồi.
Những thứ mà tôi đã cho các chị trong những năm qua cũng đã đến lúc phải thu hồi lại rồi.